Trong video này, bạn sẽ được đọc bức thư của Warren Buffett gửi cho cổ đông vào năm 2008, ngay trong thời điểm nóng bỏng của cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu. Warren Buffett là nhà đầu tư chứng khoán vĩ đại và giàu có nhất trên thế giới, với tài sản hơn 80 tỷ đô la Mỹ tới năm 2019. Hãy nhớ rằng, để có một bữa trưa với ông, có người đã phải trả tới 3,3 triệu đô la Mỹ chỉ để được nghe những bài học và lời khuyên. Đúng là đáng giá tới từng xu. Khi thị trường tài chính vừa rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng, ông đã điều hành con thuyền của mình vượt qua dông bão như thế nào? Suy nghĩ và góc nhìn của ông tại thời điểm đó đã giúp Berkshire Hathaway hùng mạnh trở lại sau cơn khủng hoảng ra sao? Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé! Ok, chúng ta bắt đầu thôi nào. Giá trị dòng của Berkshire Hathaway trong năm 2008 đã sụt giảm 11,5 tỷ đô la, tương đương với 9,6% giá trị sổ sách. Trong suốt 44 năm qua, kể từ khi ban quản lý hiện tại lên tiếp quản tập đoàn, giá trị sổ sách đã tăng từ 19 đô la lên 70.530 đô la, với tỷ lệ tăng trưởng lũy kế hàng năm là 20,3%. Chỉ có năm 2008 là năm tồi tệ nhất. Trái phiếu chính phủ, trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản và hàng hóa đều sụt giảm mạnh. Đến cuối năm, các nhà đầu tư thuộc tất cả các lĩnh vực đầu tư khác nhau đều đã kiệt sức và bối rối. Lúc này, trông họ như những chú chim nhỏ bay lạc đàn vào một trận đấu cầu lông. Tất cả mọi người đều mất niềm tin. Chính phủ, ngân hàng, các tổ chức tài chính. Đến mức câu này đã trở thành câu cửa miệng. Chúng ta chỉ tin tưởng vào Chúa, còn tất cả những người khác thì phải trả bằng tiền mặt. Đến cuối quý 4 năm 2008, cuộc khủng hoảng tín dụng cùng với sự sụt giảm giá nhà đất và cổ phiếu đã tạo ra một nỗi sợ tê liệt, nhấn chìm đất nước trong khủng hoảng. Hoạt động kinh doanh rơi tự do với tốc độ mà trước đây tôi chưa từng chứng kiến. Nước Mỹ cùng với phần lớn thế giới đã bị mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn chứa đầy những phản hồi tiêu cực. Nỗi sợ hãi dẫn đến sự thu hẹp kinh doanh và kết quả ngày càng tồi tệ hơn. Vòng xoáy của suy thoái đã thúc đẩy chính phủ của chúng ta phải hành động mạnh mẽ. Nếu như nói theo ngôn ngữ trong bộ môn poker, Bộ Tài chính và Cục Dự trữ Liên bang Fed đã quyết định được ăn cả ngã về không. Những liều kích thích kinh tế được bơm ra với khối lượng khổng lồ, chỉ cần một chút sơ sẩy thì chắc chắn nó sẽ mang lại những hậu quả không tốt. Cho dù xu hướng suy thoái là gì đi chăng nữa, hành động mạnh mẽ và kịp thời của chính phủ là điều cần thiết để giữ cho hệ thống tài chính tránh được sự sụp đổ hoàn toàn. Mà nếu nó xảy ra, hậu quả đối với mọi lĩnh vực thuộc nền kinh tế của chúng ta sẽ rất thảm khốc. Dù muốn hay không, tất cả chúng ta đều chung một con thuyền. Tuy nhiên, giữa những luồng thông tin xấu như vậy, đừng bao giờ quên rằng đất nước chúng ta đã từng phải đối mặt với những tình huống tồi tệ hơn nhiều trong quá khứ. Chỉ riêng trong thế kỷ 20, chúng ta đã phải đối mặt với 2 cuộc chiến lớn, hàng tá những cuộc hoảng loạn và suy thoái. Lạm phát xấu dẫn đến lãi suất cơ bản là 21,5% vào năm 1980 và cuộc đại khủng hoảng như năm 1930, khi tỷ lệ thất nghiệp dao động trong khoảng từ 15 đến 25% trong nhiều năm. Trước những thách thức đó, chúng ta đã không thất bại và đã vượt qua chúng. Tiêu chuẩn đời sống của người Mỹ đã cải thiện gấp 7 lần trong những năm 1900, trong khi chỉ số công nghiệp Dow Jones tăng từ 66 điểm lên 11.497 điểm. So sánh kỷ lục của thời kỳ này và hàng chục thế kỷ mà con người chỉ sinh tồn để đạt được những lợi ích nhỏ bé, hệ thống kinh tế của chúng ta đã giải phóng tiềm năng của con người mà không có hệ thống nào khác có, và nó sẽ vẫn tiếp tục làm như vậy trong tương lai. Trong suốt 44 năm vừa qua, 75% số năm chỉ số S&P ghi nhận sự tăng trưởng. Tôi đoán rằng một tỷ lệ phần trăm tương tự về thời gian tăng trưởng cũng sẽ diễn ra trong 44 năm tới. Nhưng kể cả Charlie, cộng sự của tôi trong việc điều hành Berkshire, hay thậm chí là chính bản thân tôi, cũng không thể dự đoán trước được đâu sẽ là năm thành công hay là năm thất bại. Theo quan điểm cá nhân của tôi cũng không nghĩ rằng ai khác có thể làm được điều đó. Ví dụ, chúng tôi chắc chắn rằng nền kinh tế sẽ có những sự hỗn loạn trong suốt năm 2009, nhưng kết luận đó không nói nên rằng thị trường chứng khoán sẽ tăng hay giảm. Kể cả những năm tốt hay xấu, Charlie và tôi đều chỉ tập trung vào 4 mục tiêu như sau. 1. Duy trì tình hình tài chính của Berkshire Hathaway vững chắc như một pháo đài, có tính thanh khoản khổng lồ, ít nghĩa vụ ngắn hạn và hàng chục nguồn thu nhập dồi dào. 2. Mở rộng các con hào kinh tế xung quanh các doanh nghiệp của chúng tôi để mang lại những lợi thế cạnh tranh lâu dài. 3. Mua lại và phát triển các dòng thu nhập mới và đa dạng. 4. Mở rộng
đào tạo và phát triển đội ngũ cán bộ quản lý điều hành xuất sắc, những người đã mang lại những kết quả tuyệt vời cho Berkshire Hathaway trong nhiều năm. Tập đoàn Berkshire trong năm 2008, hầu hết các lĩnh vực kinh doanh của Berkshire đều bị ảnh hưởng đáng kể bởi nền kinh tế, và điều đó nhiều khả năng cũng sẽ diễn ra trong năm 2009. Các nhà bán lẻ đã bị ảnh hưởng nặng nề cùng với các hoạt động kinh doanh xây dựng. Tuy nhiên, nhìn chung, sản xuất, dịch vụ và hệ thống bán lẻ của chúng tôi đã đem về một khoản tiền đáng kể, và hầu hết trong số họ, đặc biệt là những doanh nghiệp lớn hơn, tiếp tục củng cố vị trí cạnh tranh. Hơn nữa, chúng tôi may mắn khi hai ngành kinh doanh quan trọng nhất của Berkshire là ngành bảo hiểm và ngành dịch vụ đã tạo ra thu nhập tốt mặc cho nền kinh tế tệ hại. Cả hai lĩnh vực này đã đem lại kết quả nổi bật trong năm 2008 và có triển vọng tăng trưởng tuyệt vời trong tương lai. Ngành bảo hiểm. Lĩnh vực bảo hiểm đã mang lại lợi nhuận bảo lãnh 6 năm liên tiếp. Điều này có nghĩa là chúng ta sẽ được trả thêm 2,8 tỷ đô la Mỹ cho việc đầu tư số tiền 58,5 tỷ đô la Mỹ tiền bảo hiểm. Charlie và tôi thấy điều này thật là thú vị. Tất nhiên, chúng ta cũng có những trải nghiệm về thua lỗ trong nghiệp vụ bảo lãnh một vài năm, nhưng chúng ta có đội ngũ các nhà quản lý giỏi nhất trong lĩnh vực bảo hiểm, và trong hầu hết các trường hợp họ đã vượt trội hơn hẳn phần còn lại của thị trường. Ngành tiện ích. Charlie và tôi đều cảm thấy hứng thú với ngành tiện ích bởi lĩnh vực này có thu nhập kỷ lục vào năm ngoái và sẵn sàng cho những bước phát triển trong tương lai. Dave Sokol và Greg Abel, những người quản lý trong lĩnh vực này, đã đạt được kết quả chưa từng có ở nơi nào khác. Tôi cảm thấy thích thú khi họ đưa ra các dự án mới, bởi trong lĩnh vực kinh doanh này yêu cầu về vốn là rất lớn. Những dự án như vậy mang đến cho Berkshire cơ hội gia tăng lợi nhuận ở quy mô lớn. Đầu tư. Mọi thứ cũng diễn ra suôn sẻ trên mặt trận phân bổ vốn vào năm ngoái. Berkshire luôn là người mua cả doanh nghiệp lẫn chứng khoán, và sự xáo trộn trên thị trường đã thổi một luồng gió mới trong việc giao dịch của chúng tôi. Các bạn hãy nhớ rằng khi đầu tư, bi quan là bạn, còn hưng phấn sẽ là kẻ thù. Ngoài ra, giá trị thị trường của trái phiếu và cổ phiếu mà chúng tôi tiếp tục nắm giữ đã chịu sự sụt giảm đáng kể cùng với thị trường chung. Điều này không làm Charlie và tôi phải bận tâm. Thực ra chúng tôi sẽ hưởng mức giá giảm tuyệt vời nếu chúng tôi muốn gia tăng vị thế của mình. Từ lâu, Ben Graham đã dạy tôi rằng giá cả là những gì bạn phải trả, còn giá trị là những gì mà bạn nhận được. Dù cho chúng tôi có nói về những đôi tất hay cổ phiếu, tôi thích mua hàng hóa chất lượng khi nó được hạ giá. Thang đo của chúng tôi. Berkshire có hai lĩnh vực chính để tạo ra lợi nhuận. Đầu tiên là các khoản đầu tư của chúng tôi, cổ phiếu, trái phiếu và các khoản tương đương tiền. Vào cuối năm, số tiền thu về tổng cộng là 122 tỷ đô la. Khoảng 58,5 tỷ đô la trong số đó đến từ số tiền kinh doanh bảo hiểm. Mảng thứ hai tạo ra giá trị cho Berkshire Hathaway là thu nhập đến từ 67 công ty phi bảo hiểm. Trong tương lai, trọng tâm của chúng tôi sẽ tập trung vào phân khúc thu nhập, giống như những gì chúng tôi đã làm trong vài thập kỷ. Chúng tôi thích mua chứng khoán được định giá thấp, nhưng chúng tôi lại càng thích hơn việc mua các doanh nghiệp đang hoạt động tốt với giá hấp dẫn. Bây giờ, hãy nhìn vào 4 lĩnh vực hoạt động chính của Berkshire. Mỗi lĩnh vực trong 4 lĩnh vực này lại có những bản cân đối kế toán và tài khoản thu nhập rất khác nhau. Vì vậy, chúng tôi sẽ giới thiệu họ như 4 doanh nghiệp riêng biệt. Đó là cách và Charlie mà tôi đánh giá. 1. Kinh doanh dịch vụ tiện ích. Berkshire nắm giữ 87,4% lợi nhuận của Mid American Energy Holdings, công ty sở hữu rất nhiều hoạt động dịch vụ tiện ích. Lớn nhất trong số này là Yorkshire Electrical và Northern Electric, với 3,8 triệu người sử dụng, khiến nó trở thành nhà phân phối điện lớn thứ 3 của UK. Mid American Energy phục vụ 723.000 khách hàng điện, chủ yếu là ở Iowa. Pacific Power và Rocky Mountain Power phục vụ khoảng 1,7 triệu khách hàng tại 6 quốc gia phương Tây. Sông Ken và các đường ống tự nhiên của phía Bắc lời dự trữ khoảng 9% lượng khí đốt tự nhiên được tiêu thụ ở Hoa Kỳ. Mảng thứ hai, kinh doanh bảo hiểm. Nhóm ngành bảo hiểm của chúng tôi đã thúc đẩy sự tăng trưởng của Berkshire Hathaway kể từ khi chúng tôi mới bắt đầu kinh doanh lĩnh vực này vào năm 1967. Trong suốt 25 năm, lợi nhuận dòng của các công ty bảo hiểm trung bình là 8,5% so với 14% của Fortune 500. Rõ ràng các CEO của công ty bảo hiểm không có sự hỗ trợ quá lớn của ngành. Khi chúng tôi xem xét các cơ hội hiện tại của Geico, Tony, CEO của Geico và tôi cảm thấy như hai con muỗi đói trong một trại khỏa thân, những mục tiêu ngon ngọt ở khắp mọi nơi. Tôi yêu những người quản lý của tôi, họ thực sự vượt trội so với thị trường. Phần 3. Bán lẻ. Nhóm các doanh nghiệp đa dạng này chuyên bán các sản phẩm từ kẹo mút cho đến nhà lưu động, thậm chí cả máy bay. Họ đã kiếm được 17,9% lợi nhuận trong năm ngoái. Tuyệt vời hơn nữa, các doanh nghiệp này chỉ sở hữu một đòn bẩy tài chính rất nhỏ. Mặc dù kết quả cả năm đã làm thỏa mãn chúng tôi, nhưng thu nhập của nhiều doanh nghiệp trong nhóm này đã trượt dốc trong quý 4.
Triển vọng trong năm 2009 có vẻ còn tồi tệ hơn. Tuy nhiên, vẫn có những nhóm doanh nghiệp duy trì khả năng kiếm tiền mạnh mẽ, ngay cả trong những điều kiện khó khăn, và sẽ tiếp tục đem về lợi nhuận đáng kể cho công ty mẹ. Một điểm tốt rõ ràng là các công ty này đã cải thiện vị thế cạnh tranh của họ vào năm ngoái. Một phần vì sức mạnh tài chính của chúng tôi cho phép chúng tôi thực hiện các giao dịch mua lại thuận lợi. Một phần, nhiều đối thủ cạnh tranh đã không thể tồn tại được trong tình hình thị trường khủng hoảng. Phần 4. Tài chính và các sản phẩm của tài chính. Tôi sẽ dành một phần để viết về hoạt động thế chấp của Clayton Homes và sẽ bỏ qua bất kỳ bình luận tài chính nào. Tất cả sẽ được tóm tắt ở trong cuối phần này. Tôi đã làm điều này bởi vì những bài học kinh nghiệm gần đây của Clayton có thể hữu ích cho cuộc tranh luận chính sách về nhà ở và thế chấp. Nhưng trước tiên là đôi lời giới thiệu về Clayton. Clayton là công ty lớn nhất trong ngành xây dựng nhà. Họ xây dựng được 27.500 căn nhà vào năm ngoái, chiếm 34% thị trường. Gần 200.000 người vay mua nhà của Clayton vẫn tiếp tục trả tiền bình thường trong suốt cuộc khủng hoảng nhà ở, giúp chúng tôi không bị thua lỗ bất ngờ. Điều này không phải vì những người vay mua nhà của chúng tôi có điểm FICO bất thường. Điểm của họ trung bình là 644, so với quốc gia trung bình là 723. Trong đó 35% là dưới 620, phân khúc thường được chỉ định dành cho thế chấp dưới chuẩn. Tại sao những người đi vay của chúng tôi, những người đặc trưng với thu nhập khiêm tốn và điểm tín dụng thấp so với mức chuẩn, lại hoạt động tốt như vậy? Sự hưởng thụ và tiện ích nên là động cơ chính để mua nhà, không phải là đầu cơ hoặc là mông má về tài chính. Và nhà được mua phải phù hợp với thu nhập của người mua. Đây là lý do chính mà Clayton giúp đỡ người mua nhà. Cuộc khủng hoảng nhà ở hiện tại nên dạy cho người mua nhà, người cho vay, người môi giới và cả chính phủ một vài bài học đơn giản để đảm bảo sự ổn định trong tương lai. Mua nhà cần phải liên quan đến khoản thanh toán trung thực với ít nhất là 10%, và các khoản thanh toán hàng tháng có thể được chi trả thoải mái từ thu nhập của người đi vay. Thu nhập đó cần được xác minh cẩn thận để cho mỗi người đều có một căn nhà để ở. Mặc dù là một mục tiêu mong muốn, nhưng không nên là mục tiêu chính của đất nước chúng ta. Giữ họ trong chính ngôi nhà của họ mới là điều nên làm. Đầu tư. Do các quy định về kế toán, chúng tôi chia tập đoàn lớn của chúng tôi thành 2 loại trong năm nay. Tôi đã mắc phải một số sai lầm mà đến giờ đã quá rõ ràng. Mức độ sai lầm nhỏ hơn, nhưng tiếc là nó không nhỏ đến mức có thể nhắm mắt bỏ qua. Trong năm 2008, tôi đã chi 244 triệu đô la Mỹ cho cổ phiếu của 2 ngân hàng Ireland. Và vào cuối năm nay, chúng tôi đã phải giảm những khoản giữ này ở trên thị trường xuống mức 27 triệu đô la, với mức thua lỗ 89%. Kể từ đó, 2 cổ phiếu này đã giảm mạnh hơn nữa. Nhìn về mặt tích cực, thì chúng tôi đã mua tổng cộng 14,5 tỷ đô la Mỹ chứng khoán, thu nhập cố định do Barclays, Goldman Sachs và General Electric phát hành. Chúng tôi rất thích những cam kết này, chúng mang lại lợi nhuận hiện tại rất cao. Trong mỗi giao dịch này, chúng tôi cũng thu về được những khoản vốn chủ sở hữu đáng kể. Để tài trợ, tôi đã phải bán một phần cổ phần của mình là Johnson & Johnson, Procter & Gamble và ConocoPhillips. Tuy nhiên, tôi đã cam kết với các bạn, với cơ quan xếp hạng tín nhiệm và cả bản thân tôi sẽ luôn luôn điều hành Berkshire với số tiền mặt dự trữ lớn. Chúng tôi không bao giờ dựa vào lòng tốt của người lạ để đáp ứng các nghĩa vụ của mình. Sự ủng hộ cũng không phải là mục tiêu của đầu tư. Trên thực tế, sự ủng hộ thường phản tác dụng vì nó làm dịu bộ não và khiến nó lờ đi trong việc tiếp nhận các sự kiện mới hoặc kiểm tra lại các kết luận được hình thành từ trước đó. Hãy coi chừng các hoạt động đầu tư tạo ra từ các tiếng vỗ tay. Những bước di chuyển tuyệt vời nhất lại thường được chào đón bởi những cái ngáp dài chán nản. Chứng khoán phái sinh. Chứng khoán phái sinh rất nguy hiểm. Chúng đã gia tăng đáng kể đòn bẩy và rủi ro trong hệ thống tài chính của chúng tôi. Chứng khoán phái sinh đã khiến các nhà đầu tư gần như không thể hiểu và phân tích được các ngân hàng thương mại và ngân hàng đầu tư. Chúng đã tạo ra lỗ hổng cho phép Fannie Mae và Freddie Mac làm sai lệch lợi nhuận rất lớn trong nhiều năm. Thật không thể giải mã được là Freddie và Fannie rằng cơ quan quản lý liên bang của họ, với hơn 100 nhân viên, không có gì làm ngoại trừ việc giám sát mà đã hoàn toàn bỏ lỡ việc đó. Thật vậy, các sự kiện gần đây chứng minh rằng một số CEO lớn tại các tổ chức tài chính chỉ đơn giản là không có khả năng quản lý một doanh nghiệp với một danh mục chứng khoán phái sinh khổng lồ. Trong đó có cả Charlie và tôi. Khi Berkshire mua lại General Re vào năm 1998, chúng tôi biết rằng chúng tôi không thể hiểu được danh mục chứa 23.000 hợp đồng phái sinh được thực hiện với 884 đối tác, và rất nhiều trong số đó mà chúng tôi chưa từng nghe thấy. Vì vậy, chúng tôi quyết định đóng các hợp đồng này, tiêu phí mất hơn 400 triệu đô la và 5 năm xử lý. Đây là một loại tài sản cần được giám sát cẩn trọng hơn nữa. Kết thư, tháng 2 năm 2008, Warren Buffett, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Vậy là bạn đã nắm được nội dung cốt lõi của bức thư Warren Buffett gửi cho cổ đông vào năm 2008. Ông thừa nhận rằng ông đã không thể dự đoán trước được đâu sẽ là năm thành công hay thất bại. Trong cơn khủng hoảng đó, ông chỉ tập trung vào 4 mục tiêu chính. 1. Duy trì tình hình tài chính của Berkshire vững chắc như một pháo đài. 2. Mở rộng các con hào kinh tế. 3. Mua lại và phát triển các dòng thu nhập mới và đa dạng. 4. Mở rộng, đào tạo và phát triển đội ngũ cán bộ. Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận lại được nhiều giá trị hơn nhé.